Con ranh gì với tao. I got supplies. Hoàng này máu yếu chứ bao máu này. Chỉ 20 đồ. Hỗ trợ nào? Hỗ trợ gì? Ai còn 3 thằng nữa kìa. Có những 3 thằng cả. Tôi làm 2 thằng rồi, bạn làm 2 thằng nữa đi. Nhà đầu tiên còn người không? Nhưng còn đúng không? Nó chạy qua nhà mở cấp 6 rồi. À đư, điều sinh à. Hai thằng nữa, còn 2 thằng nữa. Ở đâu? Nhà mua đồ. Nhà mua đồ. Cái thằng nhà đầu tiên chạy đó đâu nhỉ? Help! Watch out! I got supplies. Thằng này cứu á Hoàng ơi. Có thằng gần đây. Thằng gần ở đâu? Cả 3 con nữa.